Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ năm ngày mùng 5 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin nghị gật tại Ba Đình đang cản trở nền kinh tế Việt Nam ra sao. Theo nhận định gần đây trên truyền thông quốc tế, năng lực lập pháp yếu kém đã ảnh hưởng xấu đến kinh tế, thị trường tại Việt Nam và điều này đã được báo chí quốc tế đăng tải. Luật tổ chức Quốc hội Việt Nam đang được đưa ra bàn thảo và sửa đổi, đang có đề xuất dành 5% số ghế đại biểu cho các chuyên gia, nhà khoa học và nhà quản lý đã đến tuổi hưu nhưng vẫn còn khả năng công tác. Bình luận về phương án 5% ghế Quốc hội nêu trên, tiến sĩ toán học Nguyễn Ngọc Chu cho rằng đây là một đề xuất chứa đựng mong muốn về một Quốc hội mạnh hơn và lưu tâm đến chất xám khoa học, chuyên gia và nhà quản lý. Đây là hình ảnh phiên khai mạc kỳ họp thứ 7 của Quốc hội khóa 14 nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam vào ngày 20 tháng 2 năm 2019 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Nhưng tiến sĩ Nguyễn Ngọc Chu cho rằng do có sự sắp đặt bởi hệ thống chính trị của Việt Nam thường được gọi là cơ cấu nên kết quả mang lại sẽ vẫn là những khuôn mặt đã quá cũ trong Quốc hội và trong chính phủ. Viết trên Facebook cá nhân có hơn 48.000 người theo dõi, tiến sĩ Chu khẳng định cải cách chất lượng đại biểu và hoạt động Quốc hội nằm ở một điểm cốt lõi khác, đó là phải đi qua con đường tranh cử tự do. Ông nhấn mạnh thêm, chỉ có tranh cử tự do mới chọn ra được một Quốc hội trí tuệ và hiệu quả. Nhắc đến nguyên tắc chung quan trọng nhất là đại biểu Quốc hội tự do, cử tri bầu chọn và các đại biểu được ấn định theo số lượng cử tri và theo địa phương. Tiến sĩ Chu cho rằng việc luật đặt ra các con số phần trăm về ghế Quốc hội dành cho đại biểu thuộc các bộ, ngành, giới tính là không khoa học. Đây là một trong những nguyên nhân chính đẻ ra các đại biểu Quốc hội không chất lượng. Hậu quả là làm suy yếu Quốc hội, ông Nguyễn Ngọc Chu đã viết như vậy. Và để sửa chữa vấn đề này, tiến sĩ tái khẳng định phải có tranh cử tự do và quyết định bầu chọn nằm trong tay cử tri của người Việt Nam. Và cũng lên tiếng về vấn đề này, luật sư Ngô Ngọc Trai viết trên trang cá nhân và một số diễn đàn trên mạng xã hội rằng nên dành con số 5% đó cho các ứng viên là đại biểu độc lập, là những người tự tin vào năng lực, uy tín của mình nên đã tự đứng ra ứng cử đại biểu Quốc hội. Đây là hình ảnh tại Quốc hội Ukraine vào ngày 8 tháng 4 năm 2014. Các nghị sĩ Ukraine của Đảng UDA và Đảng Cộng sản đã tranh cãi nhau bằng nắm đấm, gây ra cuộc ẩu đả. Đây là hình ảnh không hiếm thấy ở Quốc hội các nước có nền dân chủ, đa nguyên, đa đảng. Luật sư Ngô Ngọc Trai cho rằng đại biểu Quốc hội phải là người đấu tranh cho quyền lợi của các nhóm cử tri và các ngành nghề. Vì vậy, chỉ khi nào có sự tận tâm, quyết liệt với lợi ích của những đại biểu mới mong nâng được chất lượng hiệu quả của sinh hoạt nghị trường. Xuất phát từ vai trò của đại biểu Quốc hội là người đại diện cho ý chí và nguyện vọng của cử tri, đại diện cho các nhóm dân chúng, các ngành nghề, các thành phần trong xã hội. Đó là những nhóm người có chung lợi ích và khác với những nhóm người khác. Ví dụ như đại biểu đại diện cho công nhân, có thể là những người lãnh đạo, công đoàn có uy tín. Có đại biểu đại diện cho nông dân là người đã đạt thành tựu về trồng cấy, chăn nuôi, được nhiều người biết đến. Hoặc có đại biểu là đại diện cho nhóm doanh nghiệp, bất động sản, đại biểu khác đại diện cho nhóm ngành vật tư, y tế chẳng hạn. Hoặc có đại biểu đơn thuần là đại diện cho quyền lợi của người dân bình thường, mà đối với từng chính sách khác nhau, họ có thể có quan điểm tùy nghi ủng hộ hay phản đối. Mặt khác, trong đời sống, luôn có những vấn đề phát sinh cần phải giải quyết với những nhóm dân chúng, hoặc đang trong điều kiện bình thường nhưng lại được đặt ra thúc đẩy, cải thiện làm sao cho tốt hơn. Và trong khi chúng ta biết rằng nguồn lực quốc gia là có giới hạn, không phải vô tận, ngân sách luôn hạn hẹp so với nhu cầu, cho nên các đại biểu đại diện cho các nhóm quyền lợi sẽ phải đấu tranh để giành lợi ích cho nhóm mà mình đại diện. Đây là hình ảnh đại biểu Quốc hội Dương Trung Quốc nói tại kỳ họp Quốc hội Việt Nam về vụ bắt, giữ và đánh gãy chân ông Lê Đình Kình ở Đồng Tâm. Ông nói, bắt giữ người như vậy có cần thiết với một ông già 80 tuổi, 50 năm tuổi Đảng, hay chỉ là mà phải dẫn dụ người ta ra ngoài đồng để đi kiểm tra mốc giới để bắt như vậy. Các đại biểu phải lên tiếng cho vấn đề cần phải giải quyết, đưa ra các dự án luật liên tục
rêu rao cho vấn đề để nhận được sự quan tâm của xã hội và thấy được tính quan trọng cần kíp của vấn đề này. Chung cuộc, Quốc hội sẽ biểu quyết theo đa số cho những vấn đề được đánh giá là quan trọng và cấp thiết hơn. Thông qua hay bác bỏ những dự luật. Trong quá trình đó, các đại biểu và đằng sau đó là các nhóm lợi ích, các đảng phái, phe nhóm chính trị sẽ phải thỏa hiệp với nhau. Như thế, đại biểu Quốc hội phải có một người đấu tranh cho quyền lợi, và thường trước khi được bầu trở thành đại biểu, họ cũng thường là những nhà hoạt động vì lợi ích của cộng đồng. Bản chất cũng là những người đấu tranh cho quyền lợi. Còn các chuyên gia, nhà khoa học, nhà quản lý thì bình thường họ có thể đưa ra ý kiến tư vấn, nhưng họ không có tính cách nhiệt huyết của những nhà hoạt động, của những người đấu tranh cho quyền lợi. Như vậy, họ có thích hợp làm đại biểu Quốc hội hay không? Nhất là khi họ đã quá tuổi hưu. Có thể thấy đề xuất của Quốc hội mang tính hời hợt, nửa vời và không giải quyết được thực tế bức xúc của xã hội luôn biến đổi và có những ý kiến, quan điểm trái chiều. Và Quốc hội Việt Nam hiện nay không thiếu về nguồn lực phản biện, không thiếu về nhân sự phản biện, không thiếu về tri thức phản biện và không thiếu về công tác tổ chức phản biện. Đây là hình ảnh tiến sĩ toán học Nguyễn Ngọc Chu, người đã khẳng định rằng chỉ có tranh cử tự do mới chọn ra được một quốc hội trí tuệ và hiệu quả. Cái mà Quốc hội Việt Nam hiện nay thiếu là mức độ tận tâm, quyết liệt với các lợi ích mà đại biểu vốn được cho là đại diện, và thiếu năng lực và kiến thức của đại biểu trước các vấn đề thách thức đặt ra với đất nước và nhóm dân chúng. Chỉ có sự tận tâm quyết liệt với lợi ích mà mọi ngành nghề, lĩnh vực đều có những đại biểu như vậy thì mới mong nâng được chất lượng, hiệu quả sinh hoạt của nghị trường Việt Nam. Những người không được nhà nước cơ cấu và bằng sự tự tin và năng lực uy tín của mình nên tự đứng ra ứng cử. Lý do đó, một cách giản dị khiêm tốn nhất trong môi trường bối cảnh Việt Nam hiện nay, tôi cho rằng nên dành con số 5% thay vì cho những người được đề xuất thì dành cho các ứng viên đại biểu độc lập. Làm như việc này thì Quốc hội sẽ được nguồn lực, chất lượng ngoài xã hội và gia tăng vị đậm đà cho sinh hoạt tại nghị trường. Nhưng để làm được cũng đòi hỏi khả năng tầm vóc, bản lĩnh, nhân cách lớn mới có thể làm được đối với các lãnh đạo đảng hiện nay. Một ví dụ cho thấy công tác lập pháp yếu, ảnh hưởng xấu tới kinh tế thị trường là việc xác lập địa vị pháp lý của căn hộ nghỉ dưỡng Condotel trong thời gian vừa qua. Đây là hình ảnh Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tại một cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội. Đây là một loại hình sản phẩm bất động sản du lịch nghỉ dưỡng xuất hiện từ Việt Nam từ dăm 7 năm trở lại đây, học theo mô hình sản phẩm bất động sản đã có từ nước ngoài. Hàng vạn căn hộ đã được xây dựng, vậy nhưng khung pháp lý bị cho là thiếu hụt đã khiến các căn hộ không được cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu sử dụng. Việc này đã làm đình trệ lưu thông cả một thị trường bất động sản căn hộ nghỉ dưỡng lên đến hàng chục nghìn căn. Thiệt hại kinh tế không biết bao nhiêu mà kể. Trong trường hợp này, nền lập pháp đã không đủ tích cực, hiệu quả để tạo lập hành lang pháp lý, khiến cho sự việc tranh cãi kéo dài mấy năm nay chưa dứt. Trong khi thị trường bất động sản là một phần của nền kinh tế thị trường, giá trị của thị trường bất động sản chiếm tỷ trọng giá trị cao trong tổng thể của nền kinh tế Việt Nam. Từ đó dẫn đến những bất cập trong khuôn khổ pháp lý của thị trường bất động sản, làm cho nền kinh tế kém tính thị trường, ảnh hưởng xấu phát triển kinh tế và gây thất vọng cho nhà đầu tư nước ngoài hoặc các định chế kinh tế quốc tế khi muốn đầu tư vào Việt Nam. Và hiện nay, dịch cúm virus corona đang làm ảnh hưởng xấu đến nền kinh tế. Theo tính toán mới đây, riêng ngành hàng không đã có nguy cơ sụt giảm doanh thu tới 25.000 tỷ đồng. Và những ngành khác cũng không nằm ngoài thông số xấu đó. Đây là hình ảnh luật sư Ngô Ngọc Trai với đề xuất dành 5% đại biểu Quốc hội cho các ứng viên độc lập. Trong khi Việt Nam lâu nay luôn muốn được quốc tế công nhận là có nền kinh tế thị trường để được hưởng các cơ chế bình đẳng như các nền kinh tế khác về xuất khẩu hàng hóa, tiếp cận vốn, vay trong và ngoài nước. Thay vì bị các rào cản về xuất nhập khẩu hàng hóa, lãi suất vay vốn và hạn chế vay mà quốc tế họ áp đặt cho những nền kinh tế phi thị trường. Như thế, vấn đề được đặt ra hiện nay đòi hỏi ở nền lập pháp phải đủ tính năng hiệu quả, kịp thời, khai thông vướng mắc cho nền kinh tế của Việt Nam. Sự đứt gãy nguồn cung cấp về nguyên liệu, sản phẩm giữa nền kinh tế Việt Nam với các nước còn đưa đến nhiều hệ lụy kinh tế khác nhau. Nhưng đó là lý do thuộc về việc bất khả kháng. Còn ngược lại,
có những vấn đề thuộc về chủ quản, nền lập pháp thiếu hiệu năng đã gây hậu quả xấu cho nền kinh tế. Ví dụ như chuyện xảy ra với loại hình căn hộ, nghỉ dưỡng, condo thuê hiện nay, và tương lai sẽ còn nhiều vấn đề khác tiếp tục diễn ra. Để nền kinh tế phát triển tốt, thay vì cứ bước tiến, bước lùi, thay vì bị phung phí tiềm năng, cơ hội vì những lý do không đáng, thì cần năng lực lập pháp để nền lập pháp là cái thúc đẩy thay vì nguyên nhân cản trở cho cả nền kinh tế của đất nước. Và Việt Nam hiện nay không có bầu cử tự do mà chỉ có đảng cử, đảng bầu. Với hình thức gian trá này thì trên 90 triệu người dân Việt Nam đang bị Đảng Cộng sản tước đi mất cái quyền làm chủ đất nước của mình trong suốt 75 năm qua. Con đường đấu tranh với chủ nghĩa cộng sản ngoại lai rất khổ. Nhưng đã đến lúc người dân Việt Nam thể hiện lòng yêu nước, yêu Tổ quốc và kế thừa sự dũng cảm của cha ông từ bao đời nay. Họ sẽ giành lại được sự công bằng cho bản thân, gia đình và tương lai con cháu mai sau. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Thời báo.de ngày hôm nay, thứ Năm, ngày 5 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết và bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa, Thời báo.de.